Japan. It's the Hanoi. Guaning province. Okay, you have fun, yeah? Yeah, I see you later. Enjoy. Yeah. Bye bye. Bye bye. Các bạn. No. Can you speak Vietnamese? Yeah. Đây là cười thì cứ quay con kìa, con cười hành này như nào. Picture ले रहा है. Không có đời đáp.